Hi, chào tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Thì mình đang ở Bún Bình Thiên. Đây là một cái hồ nước rất đặc biệt. Vì sao? Vì nước của hồ luôn luôn trong xanh, mặc dù nó nối liền với sông Hậu quanh năm luôn, kể cả mùa mưa mùa nắng. Bây giờ mình sẽ cố gắng xin xem có được đi ra ngoài kia chèo xuồng với lại mọi người hay không. Bên kia hình như là vợ chồng người Chăm đó, tại vì mình thấy cái chị gái đang mặc một bộ trang phục truyền thống của người Chăm. Tìm cách xin lên đó để đi giăng lưới chung với họ. Cô thì lái xuồng, lái đò, còn chú thì dở chài. Cái xuồng nó bị khẩm quá, cái xuồng nó nhỏ quá nên cô chú không có cho mình đi ké được. Nên bây giờ mình phải tìm đi xin một cái ghe khác của một chú khác. Hy vọng là sẽ tìm được người cho mình đi ké để ra Bún Bình Thiên. Đấy, mình đang đi ra ngoài. Đây mình thấy có một chú kia đang dở lưới hay gì đó. Ra ngoài xin chú đi theo chơi. Dọc hai bên Bún Bình Thiên thì người Chăm sống rất là nhiều. Và họ có nuôi những cái con bò Chăm á, bò trắng á. Bò đó thì thịt rất là thơm. Ui rồi, mình đạp sình rồi mấy bạn ơi. Nhìn đấy. Chỗ đó chú đang chèo đẩy cái ghe vô để cho mình đi ké. Nãy giờ hên quá, nãy giờ xin mấy người luôn mà. Đa phần thì bây giờ trời cũng khá trưa rồi nên mọi người cũng không có đi chài lưới hay đi đánh cá nữa. Thì có chú này đang dở dớn. Cái xuồng này hơi lạ so với xuồng ở dưới miền Tây em nha. Ở dưới Bến Tre nha. Ở dưới xuồng dưới khác rồi. Đúng rồi, xuồng dưới là đa phần là ba lá. Ở dưới là ba lá nhiều. Đây gọi là xuồng gì anh? Xuồng lường. Xuồng lường. Xuồng déo. Nước ngọt, cá nước ngọt chứ không có biển đâu. Dạ có anh. Nước ngọt ở cái khu mà chợ Lách giáp Vĩnh Long thôi. Còn mà ngoài Mỏ Cày trở ra thì sẽ nửa ngọt nửa mặn. Rồi khu Thành Phú là mặn quanh năm luôn á. Dạ. Anh tên gì anh? Chợ. Dạ, anh Chợ. Chợ búa đó. Dạ. Xuồng này thì đi được cỡ 3 người được. 3 người cũng 4 người. Ôi trời ơi. Đông phải đi 2 cái xuồng. Rồi. Còn già nó có ghe. Ghe nó đậu trực tiếp nó dẫn. Đừng cắn tao nha cô. Đấy, các bạn có thể thấy trong đây là anh rộng cái con cá mè dinh nè, những con cá lớn rộng trong đó để nó còn sống, nó còn tươi thì bán sẽ được giá hơn. Nhưng còn con cá chê nè. Chê. Dạ. Còn con này giống cá liềm kiềm đúng không? Cá này cá nhái. Nhái. Cá này thì ngồi kia liềm kiềm chứ. Dạ. Liềm kiềm nó khác. Giới thiệu với mọi người đây là con cá khoai. Đó, cá khoai là cá trùng tên với mình đó, để mình ngửa cái bụng nó lên. Sao mình nằm ngang quá. Cá đó có luộc trừ con cá đó mà khô ăn ngon. Dạ. Mận như khô hả anh? Hay là có kho hay là nấu canh chua gì được không? Cũng ngon. À, nhiều loại cá lạ quá. Thả nó qua đây này. Cá nhái này quý lắm nè. Dạ. Nhái bằng khô. Đây, còn đây là cá bả trầu. Bả trầu. Cá bả trầu đây. Này cá sơn đúng không? Sơn. Đấy, đẹp chưa? Có cá linh nữa mà cá linh mùa này cũng lớn rồi. Linh nó già rồi. Già rồi. Cá linh giờ là mắm ha. Linh này nó thì uống mắm. Ủ mắm nhiều, bây giờ người ta bắt đầu ủ mắm nhiều rồi. Ý có cá lồng tông nè. Cá lồng tông đó. Đây là cá lồng tông nè. Cá lồng tông đó là 1 ký 100.000 đó. Dạ, cá lồng tông ngon, chiên hay kho ăn rất là ngon. Ngon, cực kỳ ngon luôn. Cá lồng tông nó ký luôn 100 gram 10.000. 100 gram 10.000, ký 100.000. Dạ. Rồi cái thời điểm này là 80. Dạ. Dạ. Thì thời lúc này nó có cá tùy theo lúc. Còn cá linh này nè anh lựa lắc cân bằng hàng nó 30.000 ký. Dạ, cá linh là 30.000 ký. Cá linh rộng như này nè. Dạ, là còn sống đó đúng không? Còn cá linh đó là 7.000, 10.000 ta cân ủ mắm. Dạ. Đây là cái vớn của ảnh đây. Là cái vớn là nó sẽ là bắt dài từ trong bờ ra tới giữa sông luôn. Cái đó lưới mình gian cá. Dạ. Là con cá nó đi qua, nó đi theo hướng đó nè, nó sẽ bị chặn bởi cái lưới và nó sẽ lần. Lưới đó nó vô bầu đó. Nó sẽ vô trong đó rồi nó sẽ ra đây, nó sẽ mắc kẹt vô cái bẫy này không ra được. Vô đây là không ra được. Rồi mình chỉ lên đây mình dỡ cái bẫy này lên thôi. Vô đây là không ra được. Dạ đúng rồi, giống như là cái bẫy mà
Có một cửa vô không có cửa ra. Bây giờ anh sẽ xóc cho cá nó về một hướng rồi đổ ra. Cái mình đổ. Dạ. Là người ta có ruộng đất, sống đất. Dạ. Người mà không có ruộng đất thì quanh năm suốt tháng. Mình nhờ anh đây. Dạ. Miền Tây sẽ có hai mùa là mùa nước nổi và mùa nước ra. Giống như là lúc đó là cá ở trong đồng á, nó sinh sản trong đồng, bắt đầu nó sẽ chạy ra ngoài sông lớn lại. Thì lúc đó mọi người sẽ đứng ở những cửa sông để mà bắt những con cá từ trong đồng ra. Còn mùa nước nổi thì mọi người sẽ bắt những con cá từ trong sông đi vào đồng đẻ. Đó, để mà nhiều cá nhất. Mùa nước nổi thì cá nó vô nó sinh sản. Dạ. Nước ra là nó đẻ xong rồi nó đi. Ở trong thời gian ở trong này là 2-3 tháng. Dạ. Đó. Ý có chừng nó chạy ra mất. À bây giờ hiện đại quá xài cái dây đó luôn. Cái gì dở quá. Dạ. Dở hơn cái kia. Nó dễ bị hư ha. Dở bị hư lắm. Wow. Cái cách bắt vớn này có một cái lợi thế là cá mình vẫn còn sống và tươi chứ không như là mình đánh bằng lưới. Bằng lưới thì cá nó kẹt vào nó rất là dễ bị chết. Dạ. Còn trong vớn là cá vẫn còn tươi sống luôn nè. Nhìn thấy ha mà. Ôi. Đây là cá mè dinh nè. Thả vào trong đây cho nó sống rộng đó. Ôi, cá nóc bự, nó chết rồi hả? Nó đã hy sinh rồi. Mấy con tép đồng này, tép rong này mà đem đi lăn bột chiên cũng ngon lắm. Nói gì? Cái quật là lăn bột chiên giòn giòn, cuốn bánh tráng rau rồi ha. Chấm mắm trời ơi, hấp dẫn. Còn mấy mình rang nó rồi mình gói bánh tráng nữa. Dạ. Rau rồi đó. Cá lồng tông thì kho tiêu hết sảy luôn. Còn mấy con cá linh thì đem đi nấu canh chua. Hình như có con cá heo đúng không? Cá heo nhỏ xíu à. Cá heo. Dạ, em xin đi. Đây là con cá heo sông Hậu nè. Cá này kho tiêu cũng ngon lắm. Đây là con cá heo heo nái, nó có một cái gai ngay đây nè, cái ngậm con đó. nào cũng có hang gai chân á. Nên cẩn thận. Con này nó lớn gai còn dữ nữa. Dạ, còn đây là con nhọn luôn á. Con này heo đỏ. Cầm lên môi là nó quật vô tay thì ra máu liền á. Dạ, là hai con cá heo. Cá heo này thì thịt nó rất là ngon mà mềm và thơm. Đặc sản sông Hậu đó. Cho nên là cái heo này nó béo. Bây giờ người ta cũng bắt đầu nuôi rồi. Cũng nuôi rồi. Cá nó nuôi được chứ. Thịt nó rất là béo. Nhìn đẹp không? Béo ngon lắm. Cái mỏ nó nhọn nhọn giống cá heo này. Con quỷ này nó lại chui đầu ở đây rồi. Đây có một con cá nóc nó phù lên này. Nhìn hài không? Chứ đâu ăn được. Ăn được hả? Nó nhỏ xíu mà. Không, cá nóc nhỏ ở đâu ăn, cá nóc bự á. Dạ. Cá nóc bự vậy. Cá nóc nó phồng lên kìa. Như cái bong bóng. Thì đó thời gian đó cũng có lúc cũng mới đây nè. Thì ăn cá nóc bị ngộ độc đó. Nhưng mà ta cũng ăn à. Dạ, tại vì thịt nó ngon. Cá nóc bự này. Nóc này cắn được. Nó cắn mình hả? Trời ơi. Nó cắn cái lần lỗ, cắn cái lỗ. Ôi ghê vậy. Tự nhiên định bắt nó mà nghe anh bảo cắn lủng lỗ nghe ghê quá. Cá bự luôn nè, răng nó nè thấy không? Dạ. Răng nó chỉ có như cái răng cửa không á, hầm dưới nè, hầm dưới hầm trên cái đó nè. Ôi hai cái răng nhọn quắt. Là nó bấu vào là xì máu á. Nó cắn vô, nó quất vô là mất một lỗ này nè. Dạ. Nó cắn vô là mất một lỗ thịt, cắn vô là mất lỗ thịt. Có răng kìa, thấy cái răng nó sắc kìa. Nó cắn một cái là cái miệng nó bị lớn là một lỗ. Nó bấu vào, nó bấu rồi sức thịt mình ra luôn. Nó cắn cái miệng nó bị lớn là cái lỗ thịt mình bị lớn á. Dạ. Lúc cô chỏng luôn á, khuyết vô dòm ghê lắm á. Rồi không hiểu rồi, để né ra. Thịt nó cũng nguy hiểm mà răng nó cũng nguy hiểm nữa. Con quỷ này khó chịu quá. Đây là cái lưới để anh thả xuống nước để anh rộng cá nè. Ta vô người ta cân thì mình mới bán. Dạ. Đấy là một cái vớn như vậy là anh sẽ để 2-3 ngày sau anh mới đi dỡ một lần như vậy. Còn cá tới nó chạy á là mỗi ngày mỗi đổ. Là một tháng được có mấy lần gì? Đâu phải lúc nào cha cá nó cũng chạy đâu. Có mấy con nước á. Dạ. Thì tới con nước đó không? Thí dụ bình thường gì nó chạy một ngày mình đổ 4-5 kg. Dạ. 5 kg có thể tới con nước là 20-30 kg mà được vài ba ngày. Nó qua nước đó thì nó lai gai ngày. Dạ. 4 kg, 4 kg gì đó. Dạ. Cá linh vỏ người ta kho lạc đồ ngon, cá này kho lạc đâu có được. Thịt nó dở hơn anh. Thịt nó bở. Thịt nó bở. Rồi để ý mà mốt đi chợ mua cá linh mà thấy có cái đốm sơ đuôi thì hạn chế tại vì thịt nó không ngon bằng. Không ngon bằng cái nàng cá linh vỏ nè. Thấy không? Dạ, cá linh vỏ thì nó trơn. Dạ. Nó trơn, nó bóng đẹp lắm. Đây có con cá chạch nè. Chạch. Đây nè. Ôi giờ nó tuột qua tay mình mất. Đấy, con cá chạch. Thấy chưa? Mất rồi. Đây là con cá chạch. Nó còn sống đó. Đặc sản miền Tây. Đặc sản miền Tây.
kho. Dạ. Đúng không? Hổm ra em còn chưa được ăn mắm kho nè. Em mua bịch mắm để dành kia mà chưa nấu được nữa. Chưa kho được hả? Chưa kho được. Có lần mình không chúng ta mình nè. Súng ta. Ê, có vẻ rất là mập nha. Rồi súng này mập lù à. Nước Nhưng mà nó hơi ngắn ha. Đây nước cạn đúng không? Nước cạn. Nước Đúng sâu rồi. thì nó sâu. Đây là bông súng ta, nó rất là mập. Nhưng mà nó hơi ngắn là vì nước ở trong khúc này hơi giật, hơi cạn rồi. Nắm cái bông này, chỉ nắm cái thân nó thì nó dập mất. Rút lên. Rồi cây này dài nè. Dọn luôn xuống đầu. Súng này là bông súng ma. Còn đây bông súng ta của mình. Súng ma thì nó sẽ giòn hơn nhưng mà ăn nó chát hơn. Nhưng mà nhiều người ta là thích cái vị chát đó. Cá linh đó kho mắm cây đó là thôi hết sách luôn. Dạ, có cá linh đây, có sẵn mắm luôn, kho lên. Bông súng sẵn luôn. Đấy, đây là nhà của chị Hà đúng không? Chị Hà là vợ của anh Chợ, nãy ảnh là người chèo ghe cho mình đi dọc dọc của Bình Thiên đó. Đấy. Chị sẽ là người đầu bếp hôm nay, bếp trưởng hôm nay nấu món bún mắm. Nó bún mắm cho ăn luôn đó. Dạ. Cột hơi nhiều bịch đúng không? Tại đi mắm mà. Dạ. Đây là mắm cá linh. Để đây gì vậy? Mắm này em biết ngon nữa. Đúng không? Mắm cá linh mà. Mắm Châu Đốc không nghe tiếng hả? Này em mua không phải không mua Châu Đốc. Chị nói mắm Châu Đốc đi. Nói tiếng đó thấy không? Tại bữa đi Tân Thạnh mua. Tân Thạnh là cũng gần Đồng Tháp á. Thơm cái này. Mắm gì phải thơm? Mắm cá linh. Mắm cá linh. Mắm chị sẽ chế thêm một ít nước lọc vào để mà nấu cho nó ra cái nước mắm, mà lọc cái xác nó đi và dùng cái nước lọc đó để mà nấu mắm kho hoặc bún mắm. Đây sả này, sả cây. Kho cho ấy cái này xả mình bỏ vô Cho thơm. cho thơm. Đi gì mới vui á. Sau này mình già mình được hưởng thụ được khúc rồi, lúc còn trẻ nè. Dạ. Chứ nhầm người ta xuống lỗ nó chưa được đi đâu nữa. Mình được Làm cả đời ha, nhiều khi làm tới khi làm không còn sức làm tới nổi. bên mà còn đi còn chưa xong nữa. Bây giờ mình được vậy là sướng rồi. Thời đại bây giờ trẻ vậy là sướng rồi. Hồi xưa mấy anh già bà cãi đó có đâu. Dạ. Xưa giờ ở xung quanh cái nơi mình, cái làng mình ở thôi, không đi đâu xa hết. Bởi gì? Mà người ta khổ ghê luôn. Dạ. Thơm quá, xả bầm ra thơm phức. Tự nhiên thèm ốc luộc làm mắm xả chứ. Dạ. Thiệt mà ở dưới quê em cũng có nè. Mà mình mất đi ra làm chén mắm xả mà thiệt nhiều xả, nhiều ớt. Khi nào muốn ăn đi. Ở đây chợ này kêu là đậm có mua nha. Bên đây mắm nó lụa, nó sôi lên nè, thơm phức nè. Rồi cho nó gã mới được. Nó rã thịt mắm ra. Cái mơ mình mới ấy. Dạ. Cái này nó ra xương rồi mình. Dạ. Thịt này thịt đùi chứ không phải ba gọi. Dạ. Tại vì nữa chừng thằng em rể nó mua bán nè. Thôi lấy có gì lấy đó luôn. Chứ mình làm ba gọi thì nó sẽ ngon hơn. Nó có mỡ. Tại bây giờ là như là người ta mua người ta chia mình lại. Dạ. Đây có miếng thịt heo. Nếu mà có điều kiện thì các bạn nấu bún mắm bằng thịt ba rọi sẽ ngon hơn, nó có thịt có mỡ. Cái mỡ. Đây rồi. Đây là mình chị đang bắt đầu lọc bớt xương đi nè. Kho cho ra thịt hết trơn rồi mình lọc lại. Nấu sôi lên cho nó rã thịt ra. Cái này xương rồi mình bỏ nè. Dạ. Rồi. Mình lọc sơ vậy thôi chứ đâu có cần phải là dùng lưới gì đâu đúng không? Có dùng mà tại nếu dùng lưới nó kỹ hơn đúng không? Có dùng á, tại vì mình để lượt quên cái điên lát cái dạ. mình thấy là ai lựa đâu bắt đi trời. Em đi chơi. Dạo hả? Một niên điển, gồm súng. Một cái gà. Cái dao gì bén cái dao. Cải nè. Có dao bén mà. Với lại đậu bắp. Lát nó hái đậu gồng phải đem vô nữa kìa. Dạ, ở đậu gồng ở đâu cho em đi hái đi. Bé này nè. Dưới đó kìa. Ở bên đây bông rồi vậy. Mày dẫn anh đi đi. Dẫn anh lên xuống đất anh quay luôn. Dẫn anh đi đi. Rồi. Dạ rồi. Giờ sẽ đi ra đối diện bên kia
có một cái dàn đậu rồng hái về ăn với lại lẩu mắm. Đâu ta? Kìa kìa kìa, đi theo cái bạn gái áo cam á. Chờ anh đi với, chờ anh đi với. Mang đôi dép vô, dép của ai không biết, cứ bỏ ra mang đại. Đây. Hôm nay là mình đi ăn trực. Chạy ra đây. Đậu rồng nhà mình trồng không ha? Đậu rồng này nhà mình, đậu rồng này nhà mình trồng hả em? Nó vẫn còn hơi non. Trái đậu rồng mình nó sẽ sần sần như vậy nè, và bông nó là màu trắng. Hình như mình nhớ là có một cái loại đậu rồng bông màu xanh nữa. Còn hơi non. Hái non luôn hả? Dạ. Đây. Thấy bự bự ra ăn được. Rồi, kệ non ăn ngon. Dễ không? Cái này nhỏ quá. Chắc hồi sáng có ai qua hái lần rồi đó. Nè, nó núp ở trong kẹt nè. Đấy. Cốc tôi ăn để quay thương mấy chừng cốc. Dạ. Đấy nè, thấy trái này bự nè. Rồi. Đủ chưa? Đủ ăn chưa? Đủ rồi đó. Đang lặt đậu rồng nè, rồi cải con nè. Đây thì có bông súng với lại bông điên điển. Bông súng, bông điển, cà đủ thứ gia vị. Hết rồi. Đấy. Đây là ôi rau nhút dưới này, còn đây là đọt lục bình non đó. Ăn đã lắm, nó sẽ hơi hơi xốp xốp, hơi nhớt nhớt ở phía dưới đít nè, mà rất là giòn. Ngon lắm. Rau nhút trời ơi, rất là tươi luôn. Và rất là non. Để tí xíu nhúng vô cái lẩu mắm. Đây đang mừng cá linh còn tươi rói luôn nè. Dạ. Không có cắt đầu nha, chỉ cắt ngay chỗ lấy ruột thôi, lấy ruột. Chừa đầu đi chị ra. Dạ phải chừa đầu lại. Dạ. Cắt mang cắt ruột rồi thôi. Ừ. Cái đầu nhím không à. Dạ. Nãy anh chợ bảo là con cá linh mà nó có cái đốm thì nó sẽ không ngon bằng. Cá linh nó là cá linh gì đó? Cái xà cá đó, cái linh sọc á. Dạ, cá linh sọc nó dở hơn. Còn cá linh này mới là cá linh ngon nè. Cái này cái linh vỏ, thật dạ. là vỏ luôn đó. Đấy, cái nước lọc mắm hồi nãy chị bỏ cái thịt heo vào đây nấu cho nó chín lên. Thơm phức nè. Đã lọc hết xương và sát mắm rồi. Trong đây là còn thịt của con mắm nó rã ra đây nè. Hồi nãy vậy bà để ấy đi ấy mắm bắt lên, lấy đầu khác bắt lên rồi lượt đàng hoàng để vô qua. Để hết vô đi. Kho hết vậy đó. Cho nó ngon. Hay là muốn để mơ mốt ăn nữa. Khi bỏ thịt nước nó sôi lại rồi thì cô bỏ cà vào. Rồi. Cái này là cô lượt thêm mắm đổ vào cho nó nhiều nè. Nhiều cho cái nhiều. nồi hơi bị ít nước, nhúng lẩu không đã. Thêm nước vô, mắm vô thêm. Nấu riêng một nồi hèm mắm rồi lượt nước vào thêm. Thơm quá. Mẹ có băng keo không mẹ? Gì nữa? Có làm đâu? Đúng gì? Mẹ có băng keo không? Rồi tí nó vô chi ga này biết cháy nữa nè. Mẹ có băng keo không? Nêm lại vô đây một xíu đường, một xíu hạt nêm cho nó vừa ăn. Bột ngọt đó có ha? Bột ngọt trong hũ vàng mấy chị? Hũ vàng là bột ngọt hả? Dạ. Ai biết đâu, tưởng là muối. Cái nêm này thì nó sẽ tùy vào cái mắm của mình mua nó có mặn quá hay là mắm nó đã vừa ăn chưa. Nếu mắm vừa ăn rồi thì mình nêm cũng ít thôi, không có nêm nhiều. Nêm ít dạ. Tại cái mắm này nọ người ta cũng có nêm trong đó rồi. Công bật con cũng hết. Xuống cái lò dứt. Ơi. Bật cái ga lên nè. Anh chén chưa? Mình thả cá vô. Bật Dạ. quơm ga chứ. Ơi cái con quỷ. Cá linh nè. Bật lửa đi, bật lửa lên. Dạ. Bật cái cháy không cháy mồi lửa à. Tắt một nhóm được tôi thấy Không cháy. Bày ra dưới nhà bếp ăn luôn, tại vì ở phía trước nhà hơi nóng với lại nó cũng
Ngồi dưới này cho nó rộng rãi. Rộng rãi. Xả. Bây giờ bỏ xả vô nè. Có nghĩa là mình nấu không hết, mình mới bỏ xả với ớt cuối cùng. Dạ. Hồ. Rồi đậu bắp là hồi mình nhúng. Nào mình nhúng, mình nào ăn mình nhúng vô. Nè, ở đây có đậu rồng nè, đậu bắp nè, có nè cá nè, thả vô nè. dạ. Thơm không? Thơm quá, thơm rồi. Nghe mùi mắm này cũng biết ngon. Em mua đó. Chợ này ở Đồng Tháp. Đồng Tháp mà chắc cũng mắm Châu Đốc ta chở vòng vòng bán á. Để cái cô đó cổ chuyên bán mắm. Đồng Tháp người ta cũng có cá rồi, người ta bằng cá này. Nước nổi thì nguyên khu mình luôn mà. Đó cá nè, để cá trên lát quay. Không sao đâu. Cây nhà lá vườn mà. Cây nhà lá vườn. Cây nhà lá vườn. Đây là lẩu mắm cá linh. Hoặc là kêu là mắm kho cũng đúng, tùy vào cách mình ăn thôi. Ví dụ lẩu mắm thì mình có thể nấu nhiều nước một xíu để mình nhúng các loại rau vào. Còn mắm kho thì mình nấu sắc nước hơn một xíu. Nói chung là cái cách nấu nó cũng sẽ tương tự nhau, nguyên liệu cũng vậy. Ở đây còn có cả thịt với lại giò heo hầm. đây còn cái dĩa rau này là gồm có ôi con quỷ ruồi nó cứ có một con quỷ ruồi đó nó cứ bay nãy giờ vòng nha, cảnh cáo rồi đó. Đậu bắp nè, đậu rồng. Cút đi con ruồi kia, nó nghe mùi mắm nó bay lại đó. Nghe mùi ngon. Cái đó vô bước à, lựa với cà. Lát ăn cơm với mấy đậu bắp nè. Vô ngầu đây nè. Vô cho vui. Có bông điên điển nè, có đậu rồng nè, có ngó, có bông sen nè, ở bông súng nè. Trời ơi, bà để vô đó. Cải nè. Cải đó chưa, còn để em mà đâu bắt. Dẫn Làm đi ông lên. xạo đó chị đấy. Chợ có chủ nhà tao mới dám ăn. Bớt lửa rồi cô à. Mà có chủ nhà tao mới dám ăn không ơi. Con án con cưới chọc. Tôi nói con cá. Cái rồi, tôi dòm nữa đi không? Không phải mà không quen đứa nào lạ quá. Phước này không phải người ta. Dạ. Hậu đây giờ nó hỏi bái hả chị? Có nghe nổi dịch lên rồi. Còn cái nào không phải thì con cắt. Nghe mấy anh cha này vô viên. Không, tưởng đâu mình làm gì bị chửi. Rồi, để này vô. Đọt lục bình nè. Đậu gồng nè. Đậu gồng nè, đậu bắp rồi nè, đó xong rồi đem cái bông điên điển nhúng lên là ăn được liền. Ăn điển nè. Để vô. Bông súng nữa nè. Nhúng vô ăn. Dạ. Rồi, đâu? Vì ăn thử là một ăn thử mở hàng. Quá. Ngon ngon. Mình nấu mình phải khen ngon đúng không? Mình nấu mình không khen ngon là không được. Đó ngon rồi đó. Đây là bếp trưởng chị Hà. Còn đây là trợ lý của đầu bếp em Phướng. Còn đây là bếp phó chị Bảy, mẹ em Phướng. Còn đây là anh chợ là chủ nhà đó. Đây là chủ nhà hàng. Rồi mời mọi người ăn nha. Bây giờ ai vừa ăn gì thôi, nếu mà mặn đó là thêm chút mắm. Dạ. Ai mà mặn thì mắm mình múc chén riêng á. Dạ. Để chút mắm múc mắm vô. Đó, chấm vô ví dụ ăn. Không, mới ăn cơm. Thử một miếng Ngon đó. bông súng nè. Cá linh nè, mắm cá linh nè. Ăn thử đi. Nè. Ăn thử đi, vừa mình thêm ấy vô. Nếu đưa lại thì thêm nước mắm. Tưởng ăn gì vậy? Ngon quá. Mắm mình ăn chanh cho ớt nó ngon. Nè trứng chanh nè, trứng chanh á. Dạ. Cái này là nước mắm của mình là nặng miếng chanh vào. Chanh mà chanh múc này để vô. À, chanh với múc cái nước mắm trong đây để vào để mà chấm. À. Dạ. Cải ăn đúng rồi. Rồi nhúc đây non ghê ha. Lá nó màu tím còn tím luôn kìa. Ngắt nè. Kệ ngắt vô Nè, rồi kìa. lục bình nè. Bỏ cái dày. Bỏ cái già, bỏ cái già. Bỏ cái già. Cái lớn ngon nè. Cái trên là bỏ. Lục bình thì nó thơm, nó xốp và nó giòn cái phần đuôi nè. Ở trên này nó hơi xốp. Ở quê em cũng hay ăn mà. Túi này nè 200. Nấu canh chua cũng ngon lắm á. Trời quanh đấy nó Nấu canh chua ngon, nấu canh cũng ngon nữa lục bình á. Nấu canh chua hay là ngồi làm gì đó chấm mắm ăn sống cũng được. Dạ đúng rồi, ăn sống cũng ngon. Ở xứ này không ai ăn, ít ai ăn không có nên tôi với mọi người ăn à. Ngon mà em thấy nó ngon mà. Nguyên cái xóm này có mình dòng tôi ăn à không. Thấy được mình nộp đầy mà không ăn hết. Dạ. Có nên hai chồng tôi đi Ít ăn với đậu rau là nhiều. Đâu Phướng ăn thử miếng nhận xét rồi. Đâu có dám nói dở đúng không? Trời ơi, dì Bảy với lại Hà nói dở là chết á. Đâu dám nói dở. mẹ em nấu là phải khen ngon. Mẹ nấu là phải khen ngon.
Thì Chưa thường ăn rồi. thường người ta có bỏ heo quay nữa đúng không chị? Mình không có heo quay. Nhưng mà mình có heo này cũng ngon. Quay mình heo Heo này nó ngon hơn nè, heo quay Dạ. tôm gia vị mùi cái nó bám mùi này mùi kia. heo quay ăn chứ không có ngon. Dạ. Cái này mình ăn heo Nếu gì chấm không vừa miệng múc miếng mắm. Dạ. Nước ở đây chén này. từ ăn mặn Cá là ngon mà. Ăn lạc, ăn được rồi. Cái này nó thấm mắm, nó mặn mặn nè, chấm vô cái nước thì chua chua, ăn đã. Đó ăn đi. Ngon á. này nó ăn thoải mái đi. Đây là lục bình nè. Ăn nhiều vô. Ở đây không có thiếu gì đâu. Bớt lửa đi cô Hà. Với cơm với cá. Grill được rồi. Mắm này cũng thơm ha. Lục bình thì nó thơm thơm, nó xốp xốp và nó giòn giòn. Còn cái bông điên điển này thì mình chỉ cần nhúng vào là mình lấy ra ăn liền, chỉ cần nhúng vào vậy thôi. Chén ăn. Chết ra rụng ra hết rồi. Đó. Rồi ăn liền thôi. Tại vì để lâu nó sẽ bị mềm mất, không còn ngon nữa. Chín quá hết ngon. Dạ. Nãy ấy chứ mình sắc nhỏ nhỏ cần trộn vô cái để chén ăn. Bông điên điển thường nó sẽ có vị nhẫn nhẫn. Nhưng mà khi mà mình nhúng vậy nó sẽ đỡ hăng hơn, nó đỡ hăng hơn. Nhưng mà vẫn còn giữ được độ giòn của bông điên điển. Tắm đi Tèo. Cái này rau Nó có bún nè, ví dụ bỏ bún vào xong rồi chan cái nước mắm này vào. cá này cá tư cái mặn. Dạ. Nó ngọt. Dạ. Cái lưng nó béo ngon. Dạ. Cá này nó ngọt. Cà này cũng đã thấm mắm vào. Sống ngon nó chết nó ngon nào. Cá linh còn nhảy tưng tưng mà hồi nãy nấu là phải đập đầu mới bữa nãy mần là phải đập đầu mần được mà. Không phải mà không có quen cái nào lạ quá. Dạ. Hi, mình vừa mới chào tạm biệt vợ chồng anh Chợ với chị Hà xong. Rồi bây giờ đang ngồi uống nước dừa ở một cái quán cà phê võng nằm cạnh Bún Bình Thiên. Bún Bình Thiên trước mặt nè. Phía trước là Bún Bình Thiên, nước rất là trong xanh nha. Gió hiu hiu, rất là mát. Thì ở đây á, người dân họ rất là hòa đồng, kiểu rất là phóng khoáng luôn á, và họ rất là thân thiện. Như nãy mấy bạn có thấy là anh Chợ với chị Hà là mình vừa mới gặp lúc sáng luôn, không có quen biết gì hết, nhưng mà mọi người, kể cả những người trong dòng họ luôn, anh chị em cô dì chú bác gom lại xong rồi nấu lẩu mắm, nấu mắm kho đãi mình với đứa bạn, rất là cảm thấy rất là ấm lòng, cảm thấy giống như là mọi người xem mình như là một người thân đi xa mới về vậy đó, rất là thích. Nhưng mà cũng hơi ngại, hơi áy náy một xíu, không biết sao nữa, nhưng mà thôi, nói chung là tấm lòng của mọi người thì mình cũng nhận thôi. Bây giờ thì ngồi đây uống nước dừa một xíu, ngắm Bún Bình Thiên một chút, rồi lại chạy ngược trở về thành phố Châu Đốc. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.